Ta cho vào trong này. Đây, các cái bún mà bún lắm nhỏ nhỏ ấy nha. Tôi nghĩ rằng nếu như các bạn mà làm như thế này thì bạn nào cũng phải ăn hết một tô đầy đấy các bạn. Ôi, rất hấp dẫn các bạn ạ. Ngon miệng vô cùng. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món bún ốc nguội các bạn. Bún ốc nguội thì gồm có ốc đây. Cái thực phẩm chính là ốc nhồi và ốc vặn nha. Ốc nhồi và ốc vặn. Và đây là bún các bạn ạ. Và đây là xương. Xương này thì tí nữa tôi cũng sẽ linh xương lên nha các bạn nha. Đây là dầu để ta phi hành. Và đây là bỗng rượu để ta sẽ cho vào trong cái nước để ta vừa hấp vừa cho vào để nước canh. Và hành khô nhá, và lá chanh. Có gia vị có kèm theo là ớt này, cái này ớt tí nữa ta phải chưng, và muối và một chút mì chính. Trước tiên để mà nói cái ốc này thì các bạn hãy nhớ là ngâm ốc vào cái nước vo gạo. Khi ta thổi cơm buổi trưa hoặc là buổi sáng hoặc buổi chiều đấy thì các bạn hãy nhớ là lấy nước vo gạo đó ngâm vào cái chậu ốc. Ta phải để coi như ngâm từ 3 đến 4 tiếng đấy các bạn. Thì con ốc nó mới sạch được. Bây giờ tôi sẽ gióm lửa lên để tôi hấp ốc nha. Các bạn nhớ là khi ta làm cái món này thì ta phải cho lá chanh vào trong cái chõ. Ta đổ một chút dấm bỗng nha. Các bạn chỉ đổ 1/3 thôi, còn tí nữa để ta nấu 1/3 xuống vào canh xương. Bây giờ tôi ở dưới cái xoong dưới này tôi cũng cho một chút nước để tôi hấp đấy nhá. Đấy là nước đáy. Các bạn hãy nhớ là khi ốc nhồi ta sẽ cho trước, vì có 2 loại ốc. Ốc to tôi đã cho được một lúc rồi. Bây giờ tôi cho ốc con vào đây. Được rồi. Tôi đậy vung tôi đun tiếp. Xương tôi đã trần được sôi rồi. Bây giờ tôi cho vào xoong để tôi linh xương nhá. Khi ốc được rồi. Trong khi tôi chờ cho ốc chín nhá thì tôi đi làm cái hành khô. Để tí nữa tôi phi hành khô với chưng với ớt. Và một chút tôi cho vào trong nồi nước canh xương. Tôi thái hành để phi các bạn ạ. Đây, tôi thái xong rồi. Bây giờ tôi sẽ bắc cái xoong ốc xuống nhá. Xoong ốc được rồi, tôi cho xoong xương lên để tôi linh xương. Rồi, tôi bắc nó xuống. Tôi cho cái canh xương, tôi xoong xương, tôi đã cho lược rồi nha, để tôi linh xương lên. Sau đó tôi sẽ lấy một chút nước ở cái đáy, nước đáy này để tôi cho vào cái nước canh xương cho nó thơm nhá. Đấy là nước ốc đấy. Bây giờ tôi sẽ đổ ốc cho đây cho nó nguội nha. Để tôi nhảy ốc. Rồi, ốc đã chín rồi các bạn ạ. Đây, tôi đổ ốc ra chậu đây nha. Để tôi đi nhảy. Cái bún ốc nguội này các bạn nhớ là ta phải mua cái bún lắm nho nhỏ này. Đấy, chứ ta không mua bún lắm to. Đây tôi nhảy ốc các bạn ạ. Các bạn có thể rũ ra được, nhưng con ốc này chưa chặt đít là rũ ra hơi khó. Đây. Ốc đã được rồi đây các bạn này. Các bạn phải xem lại ở trên này xem còn phân ốc không, nhưng mà tôi tin chắc là hết.
Ốc này rất ngon. Đây các bạn nhìn, ốc đã ngâm rất kỹ thì cho nên nó không còn phân đâu, các bạn hãy nhớ. Đấy, ngâm nước vo gạo. Các bạn hãy nhớ ngâm được 4 tiếng là tốt nhất. Nó vừa sạch sạn nữa, nó ra được hết các cái bẩn. Tôi đã nhể gần xong rồi các bạn ơi. Đấy, hết rồi. Thấy nào? Còn một con nữa. Hết rồi các bạn ạ, tôi nhể đã xong. Bây giờ tôi đi bỏ cái vỏ ốc đi nha. Tôi sẽ chế thêm một ít các cái nước ốc này nhá các bạn nhá. Vì tôi đã ninh xương được 15 phút rồi các bạn. Đây, tôi cho một chút nước này vào. Tôi cho một chút các gia vị nhá. Các bạn cho một chút muối gia vị này. Tôi cho một chút mì chính này. Tôi cho một chút bỗng rượu cho về cuối nhá. Cho thêm một chút thôi, còn về cuối tôi lại để về cuối cho là thơm. Đây, nước sôi rồi, tôi phải chế thêm một chút bỗng rượu vào nha. Một chút nữa thôi. Rồi, thế thôi. Sôi lăn tăn rồi là tôi bỏ ra. Sôi bồng lên rồi nhá các bạn này. Tôi sẽ bắc xuống này để tôi phi hành. Các bạn nhớ là trước khi các bạn phi hành thì các bạn thử xem là cái nước này đã hợp lý chưa nhá. Đúng là nước bỗng chua lắm. Tôi cho chảo lên để tôi phi hành. Tôi sẽ cho nước vào trong bát ốc này luôn. Đấy, để cho nó nguội nha. Để bún ốc nó phải bún ốc nguội mà các bạn, cho nên là phải để lên trên này cho nó nguội đi. Nước đã rất là hợp lý rồi. Xong. Đây tôi cho một chút dầu vào nhá để tôi phi hành. Đây tôi cho hành vào đây. Các bạn ạ, hành thơm thì tôi bớt lại một chút nha. Sau đó để tôi phi vào mấy ớt. Còn tôi cho một ít vào nước canh để tăng cái mùi vị thơm của nước ốc. Bây giờ tôi sẽ cho ớt vào trong này để tôi phi ớt lên. Rồi. Rất vàng ngon. Rồi, tôi cho ra để tôi múc lên bát nha. Mùi ớt này sực lên rất cay. Đây tôi sẽ cho cái chưng cái ớt này lên mà. Đấy, ớt này thì rất là ngon này. Chưng phi thơm với hành khô. Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong đây rồi. Đấy, món bột ớt tôi đã phi rất là thơm. Bây giờ tôi để chờ có nước ốc nguội một phát là tôi sẽ đi thưởng thức cùng với các bạn nha.
Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong một mẹt bún ốc nguội. Các bạn làm cái món này thì cũng nhanh lắm. Các bạn nhớ là khi các bạn đi mua bún ấy thì nó có bún nắm rất là nhỏ. Đây, bún nắm mini. Đấy. Người ta nắm bằng tay nhẹ nhẹ đây. Và ốc, tôi đã nhể ốc ra cái bát này các bạn. Và tôi để nước nguội. Đấy, như thế là nước tôi ninh xương tôi đã để nguội rồi. Bây giờ tôi chỉ việc cho cái một chút. Đây là hành khô nhá, và chưng lên mấy cả ớt bột. Đấy, các bạn nào ăn cay nhiều thì các bạn cho nhiều. Thực tế ra làm cái món này ấy, thì nó cũng không lâu. Các bạn nhớ là khi ta làm món này thì ta phải đi ngâm ốc. Khi ta mua ốc ngon về ta phải ngâm với cả nước vo gạo. Các bạn hãy nhớ là ngâm vào nước vo gạo khoảng 3 tiếng đến 4 tiếng. Các bạn ngâm được thì con ốc nó sẽ sạch luôn, mà rất thơm ngon các bạn ạ. Sau đó các bạn bỏ ra vớt lên, rửa lại cho sạch sẽ. Thì các bạn đun nước, xong đó các bạn đem hấp vào cái chõ nhá. Đấy, các bạn hấp vào chõ. Thì dưới đáy xoong các bạn cho một chút, coi như thế là bỗng rượu. Đấy, một chút bỗng rượu thôi chứ cũng đừng cho nhiều. Thế ở trên thì các bạn sẽ rải lá chanh. Và các bạn cho ốc nhồi vào trước. Sau đó ốc nhồi đạt được tới 70% thì các bạn mới cho tiếp cái ốc vặn là ốc nhỏ hơn đấy. Thì để cho nó chín đều. Nếu các bạn cùng một lúc cho hai loại vào thì ốc nhồi nó sẽ chín được, thì ốc con kia nó sẽ quắt hết các bạn. Cho nên là phải làm hợp lý. Thì hai món ốc này của chúng ta đã làm được xong. Rất là đơn giản. Khi ninh xương các bạn ninh chỉ vào khoảng độ 25 đến 30 phút đã cùng. Đấy, ninh xương, nhưng các bạn nhớ là ninh xương phải nước, cái lửa nó nhỏ nhỏ thôi. Nếu các bạn đun to lửa thì nước nó đục, nó trắng thì nước nó không hết cả cái độ chất thơm của nó nha. Khi ta làm xong rồi thì ta bắt đầu đi nhể ốc. Nhể ốc xong thì các bạn cũng đồng thời là nước xương cũng đã hợp lý rồi. Thì ta sẽ bỏ nước xương ra. Ta sẽ chế nước xương vào mấy ốc cùng mấy cả ốc nhồi đây, và ta chưng cái ớt bột cùng mấy phi hành khô. Ta sẽ cho vào đây để ta ăn giống như bún chả. Thời gian làm các bạn sẽ không tốn nhiều thời gian đâu các bạn. Thường xuyên các bạn hãy đổi món để ăn cho nó hợp khẩu vị. Và ăn nó sẽ ngon miệng mà nó không bị chán các bạn nha. Ta cho vào trong này. Đây, các cái bún mà bún nắm nhỏ nhỏ ấy nha. Các bạn cứ để vào nước như thế này là đây là ốc nguội đấy. Đây, bún ốc nguội. Các bạn ăn các bạn cứ nếm thử. Ôi chà chà, tôi thấy món này hay đấy các bạn ạ. Các bạn cho ớt vào ăn rất ngon. Ốc rất ngọt và ngon các bạn. Vì cái nước xương, các bạn hãy nhớ làm sao cho nó vừa phải. Đừng cho đậm quá mà cũng đừng cho nhạt quá. Ôi, rất hấp dẫn các bạn. Ngon miệng vô cùng. Đấy là tùy các bạn. Ăn cay nhiều thì các bạn cho nhiều, ăn cay ít cho ít. Tôi ăn cay vừa phải cho nên tôi chỉ cho vừa phải thôi các bạn. Đây là món bún ốc nguội đây. Ăn rất giống bún chả nhưng mà hương vị của nó đặc trưng là đúng bún ốc. Rất ngon các bạn. Tôi nghĩ rằng nếu như các bạn mà làm như thế này thì bạn nào cũng phải ăn hết một tô đầy đấy các bạn. Các bạn cứ làm thử như vừa rồi tôi hướng dẫn các bạn. Nếu các bạn đã làm rồi tôi tin chắc các bạn ăn rất là nhiều đấy các bạn. Rất ngon miệng. Các bạn ơi, rất ngon. Các bạn cứ phải làm thử giống như tôi hôm nay trình bày. Tôi tin chắc các bạn sẽ ăn được một tô đầy về bún với cả ốc các bạn ạ. Các bạn có ý kiến và đề nghị chúng tôi làm món gì thì các bạn cứ phản hồi về nha. Bản thân tôi sẽ xin tiếp thu để làm nhiệt tình theo ý kiến của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và các bạn hãy động viên thêm để tôi sẽ có một cái động lực. Tôi sẽ làm thêm nhiều món ngon hấp dẫn để giới thiệu với các bạn. Xin cảm ơn các bạn và chào tạm biệt.